Năm 1076, Gò Khao Ôn, trận phục kích mở màn cho cuộc thư hùng nghìn năm khắc cốt. Đại Việt hiển uy, dung chuyển trời Nam. Gò Khao Ôn, nơi biên cương rực lửa. Quách Quỳ, Triệu Tiết kéo 10 vạn quân Tống, nuôi tham vọng nuốt chửng Đại Việt. Cờ xí Tống dập trời, chống trận dồn dập, ánh thép lóa sáng tham vọng xâm lăng. Trong kinh thành, Lý Thường Kiệt hạ quyết định dựng phòng tuyến hiểm yếu, chặn giặc ngay từ biên giới. Dân chúng gùi lương, tải đá, đôi bàn tay chai sần dựng nên bức tường giữ nước. Người Tày, nùng, dao tụ họp, vũ khí thô sơ nhưng ánh mắt như lửa cháy không tắt. Trên bàn che trải bản đồ núi rừng, Lý Thường Kiệt cùng tướng sĩ vạch mưu thế, phối hợp cùng dân binh. Phía bên kia, trại quân Tống rền vang tiếng ngựa hí, lều trại san sát, thế trận cuồng phong chuẩn bị tràn xuống. Khao Ôn trước giờ máu lửa và đêm rừng đang ngấm ngầm nuốt lấy kẻ thù. Xem tiếp tập sau, Khao Ôn, bẫy rừng huyền bí. Đêm rừng Khao Ôn, sương mù nuốt chừng cả núi. Quân Tống ngỡ yên giấc, không hay bóng tối đang thở gấp trước cơn bão máu. Chiến binh bản địa đào hầm trông, đặt đá lăn, tiếng khèn vang vọng như hồn rừng thức giấc. Ngựa Tống xa hố, hầm dầu bùng cháy, tiếng la hét xé toạc màn đêm. Chiến binh giao vẽ mặt nạ nửa người nửa quỷ, lao ra từ bóng tối như linh hồn núi gọi về. Tiếng tù và dồn dập, quân Lý ập tới từ hai cánh rừng, đỏ lửa mắt trận. Đao kiếm chạm giáo, mũi tên vun vút, chống trận hòa cùng tiếng gào xé họng chiến sĩ. Quân Tống hỗn loạn, sa vào địa hình hiểm trở và những đòn tập kích bất ngờ. Nhưng đây mới chỉ là khởi đầu, bình minh Khao Ôn sẽ còn rực đỏ hơn nữa. Xem tiếp tập sau, Khao Ôn đỏ lửa. Bình minh Khao Ôn, Lý Thường Kiệt hô vang, Nam Quốc Sơn Hà. Tiếng hô dội vào vách núi, rung chuyển cả rừng sâu. Đại quân Tống phản công dữ dội, pháo hiệu nổ vang, khói lửa loang kín chân trời. Dân binh bản địa lăn đá, châm lửa, máu đỏ hòa cùng sương mai, chiến trường rực sáng. Người Tày nung sát cánh cùng quân Lý, dù ngã xuống vẫn nắm chặt vũ khí. Quách Quỳ trên lưng ngựa, gương mặt dần tái đi khi thế trận nghiêng ngả. Triệu Tiết hoảng hốt hạ lệnh rút quân, cờ Tống ngã rạp trong bùn đất đỏ máu. Gò Khao Ôn khói lửa mịt mùng, xác giáp ngổn ngang, chiến thắng khắc tên Đại Việt. Nhưng chiến thắng Khao Ôn chỉ mới mở màn. Sông Như Nguyệt, nơi lời thề non nước vang vọng, sẽ chờ đợi cuộc thư hùng quyết định.